How are you tonight? Tối nay có gì lạ không? Still crazy people behind the screens. Mấy người kia khùng vẫn ở phía sau, hiding behind the screens right there. I'm learning a lot through these chanties as well. Thầy học hỏi, tổ chức mê thiền thất là học hỏi nhiều lắm. As my master told me when years ago, 10 years ago, như thầy Ngoan là dạy thầy, I was meditating. I was very, very happy. Hồi thiền sướng như vậy. Day on end was every day is happy, no cloud in the sky. Ngày nào cũng là giống như một trời nó xanh lơ, không có một cái mấy đám mây nữa. So happy. And then Master YongHua came. Ngày qua tới, he says, you should teach. And that's the beginning of my misery. I never could recover from that. Và từ cái lúc đó trở đi, thầy khổ dễ sợ lắm. Because my first reaction, as usual, because I was manic. I'm manic. Cái phản ứng đầu tiên thầy là tại vì thầy có cái bệnh tâm ý là cái bệnh hưng trầm cảm. No way. Sounds familiar with you bipolar people? Huh? Whatever your master tells you, no! Mấy người bị hưng trầm cảm á, ông thầy nói gì là cãi ngay lập tức, đúng không? Anyone? Only one person admits it. 2. 3.5. So I said no. I said, I have no interest. Không muốn dạy. And then I thought about it, ngồi suy nghĩ. And I said, you know, in my relationship with him, okay, everything he told me was for my benefit. Thầy mới nhớ sực lại. Sau một tuần ngồi suy nghĩ, every night I meditated, mỗi đêm ngồi thiền, the thought comes back, he says, you should teach. Ngồi thiền, từ đó ngày nào cũng tư tưởng nó khởi lên. Nói là, mày phải đi dạy đi. Yeah. So, I had no more peace of mind, không còn cái tâm, nó không còn an lạc nữa. And so then I realized that I had an awakening. I said, you know, whatever he told me in the past has always to benefit me, for my benefit. Rồi sau thì mới nhớ sực lại cái quá trình mình với Ngài Tiến Hóa là tất cả cái gì Ngài dạy thầy. He only taught me a few times actually, unfortunately, unlike his senior disciples, where he guided them and he chided them and he consoled them and he praised them. Không giống như mấy đệ tử họ Hằng của Ngài Tiến Hóa là Ngài kề bên cạnh họ rồi dạy họ ăn, họ ngồi, họ đứng, họ dạy họ lúc la, lúc mắng, lúc này nọ. I never had that blessing, sẽ không đủ cái phước được như vậy. You only taught me about 4 or 5 times. Dạy thầy có 4-5 lần thôi. And that's why I remember clearly every single time he taught me. Thành ra mỗi lần ông dạy thầy nhớ. So I said, of the 4 times he taught me, it's always to help me. 4 lần trước ông dạy mình là chỉ là giúp mình thôi, nhưng không có. He never said anything, he never asked for anything for himself. Không bao giờ hỏi cái gì cho mình rồi đó. So I said, well, in that case, as usual, like the prior 4 times, như 4 lần trước,
I didn't understand what he meant. Yeah. Yeah. Đây, mỗi lần dạy như vậy không hiểu gì hết á. Every single time I couldn't get what he taught me. Mỗi lần dạy không hiểu. Definitely. And but I try to follow the instruction để cố gắng thực hành cái lời Ngài dạy. Mặc dù không hiểu. Even why I couldn't understand why. Even couldn't understand what he meant. Không hiểu tại sao. Không hiểu ý Ngài ra sao nữa. I didn't have no idea what he meant. So I had to explore. Phải mò đường. Because he's not around. It's not like he's around. I can ask, what do you mean by that? Okay? If I do this, is right or wrong? Ngài đâu có mặt ở đó, thành ngài mình đâu có quyền có cái cơ hội để hỏi là ý thầy ra sao, nếu còn làm như phải có đúng như ý thầy là không. No, I had to explore, phải tự mò đường đấy. Okay. So same thing. This one here said, you should teach. Didn't tell me how, didn't tell me what. Ông chỉ nói là mày nên đi dạy. Ông nói dạy cái gì, dạy cách nào. Okay. So anyway, that's the nature of my master's training. Đó là cái cách thầy, tiếng Hoa dạy thầy đó. He made me figure out, gave me general direction. Chỉ cho cái đường đi hướng thôi. And then he lets me figure out. Để cho thầy tự ý mà suy nghĩ, mà tìm con đường của mình. Okay? Any questions? Yeah, cool? Well, everyone's like that, I imagine. Chắc ai cũng như vậy. But as I started doing what he told me to do, he ordered me to do. Từ khi bắt đầu làm theo tiếng Hoa dạy, and I began to understand why I had to teach. Thì mới bắt đầu hiểu là tại sao mình phải cần dạy. I started by teaching meditation because that's the only thing that doesn't require anything. No temple, you find a place under a tree and you can teach meditation. Dạy thiền, bắt đầu dạy thiền. Tại vì dạy thiền dễ, không cần gì hết á, chỉ cần cái chỗ thôi, cái cây, cái chỗ ngồi xuống dạy được. So as I started teaching more and more students, càng nhiều trò tới, I began to learn more about meditation. Mới càng hiểu thêm về cái thiền. Okay. And unlike my counterparts at the ERBA, nó khác lại những cái người huynh đệ của thầy bên phía cái ngài Tiến Hóa. They have a set standard that my master created already. Họ có một cái đường lối ngài Tiến Hóa đã dạy rồi. I didn't have that because most of my students were Caucasians, non-Chinese. Vì phần đa số của học trò thầy toàn là da trắng không à. Okay. And so we had to adapt the meditation training techniques for the non-Chinese, non-Asians. Phải áp dụng những phương pháp huấn luyện thiền cho những người không phải là người Á Châu. Okay, and that's how you learn more. Càng ngày càng học hỏi thêm. Okay. As now we are in the second week of our Chanchi, summer Chanchi, 3 weeks summer Chanchi. Giờ tới cái thiền tuần thứ nhì của thiền thất mùa hè của chùa chúng ta. It's probably the last time that we organize it here, Blue Mountain Temple. Chắc là lần cuối cùng mình tổ chức ở đây. The winter Chan retreat will probably be at the Quỷ Mountain. Chắc là thiền thất mùa đông sẽ tổ chức ở đằng Quy Sơn Tự. Okay, a little bit more spacious, nó rộng hơn một tí, so that
young boys can run around and have more space to roam around. Con nít nó có thì giờ nó chạy, nó phá nhiều hơn. And then we have a petition. Mình có 2 cái phòng mình chia ra. So that, why do we have a petition? Tại sao chia ra? Because there's one petition that's behind glass doors, well sound insulated. Một cái nhóm phía sau, back of the Buddha Hall, the petition where nó có cái phòng riêng, and there's glass enclosure and doors and with good soundproofing everything. Phía sau của Phật điện sẽ có cái phòng riêng, có kính, có âm thanh nó giữ ở trong lại được. So that we can have people who snore stay there. Cho những người mà ngáy ở đó. Okay. And the crazy people, những người khùng. Okay. So we managed to help everyone. To all walks of life. Mình ai muốn tới tu, có cái duyên, có cái cơ hội, môi trường để họ tu hết. Okay. All right. So we kind of look forward to it. We've been working very hard to bring up online. Chúng tôi đang cố gắng để mà sửa sang tu bổ cái chùa để mà chuẩn bị cho nó. Okay. Years before it's fully operational. Còn lâu lắm mới sửa sang. It's a huge space and chỗ nó lớn quá này. Anyway. As every year I teach the Chan Chi here, every single Chan Chi I learn a little bit more. Mỗi lần mà có cái thiền thất, tổ chức thiền thất thì học thêm một tí nữa. And I'm amazed on this Chan Chi technology. Càng ngày càng hiểu, càng thích thú cái phương pháp thiền thất của mình. That is why the Chinese traditionally are very high on the Chan Chi. And cái truyền thống cái Tàu ta rất là tôn trọng cái pháp môn thiền thất. You know, it's fascinating. Hay vậy sao? Okay. And Chinese got it figured out. Người Tàu giỏi. Okay. Yeah. Clever, very ingenious. Giỏi vậy sao? Okay. Anyway, tonight, that's just the introduction. Đó chỉ là mới lời giới thiệu thôi. Warming up the audience for, are you ready to talk or you want me to talk? You prefer to talk or you want me to talk? I can do it tomorrow. You can do tomorrow. I thought it's tonight, and then it's last night, and then it's tonight, and it's tomorrow night. Okay, no more excuses, I guess. Huh? Tomorrow night? Huh? Be patient. Ah. Master, you got to be more patient, is my disciples' reply to me. Wait another night. Cho thầy chuẩn bị nói Pháp. Đáng là tối hôm qua nói Pháp. Nói không, tối qua sẽ soạn kịp. Tối nay sẽ soạn kịp. Tối nay hỏi thì vẫn ngày mai mới là có thể kịp được. Tại sao vậy? Dạy thầy bài học phải kiên nhẫn. Then anyone would like to talk about anything? Các muốn nói gì không? Các muốn questions, comments? Yes, ma'am. I do have a question, a very dumb one. I still haven't figured out what is my reason to meditate at all. What is it? Why do you meditate? Câu hỏi tại sao mình thiền? You haven't figured it out yet? No, maybe everyone here can enlighten me. Okay, vẫn chưa hiểu tại sao mình thiền. What do you think? Just do it and you will understand. Yeah. Serious mother, look at the mother. Why are you always causing stress to my life? Yeah. That's right, boy. That's how you train your mother. I agree. I'm on your side, boy. Men have got to stick together. There you go. Yeah. I know. I'm amazing how small the fingers are and they work. Huh?
I'm always amazed at that. You know, I watch these kids and they have these fingers, these tiny, tiny fingers, and they work. Thấy cơ quan mấy tay đứa con nít nó nhỏ xíu mà nó they grab things and they, you know, it's amazing. Anyway, why do I meditate? She says, I'm not sure why I meditate. My first reply is, how often do you meditate? Cô thiền bao lâu? Thường xuyên là không thiền. How often you meditate? Not often. Right? You don't answer a question with a question. How often? Tôi hỏi. Trước khi tôi trả lời cô nói tôi biết cô thiền mà bao lâu? Thiền ra sao? Thường xuyên là không thường xuyên? Yeah, look at that. Ski pole and everything. This woman is something else. Oh, his characters. Yes, how often you meditate? What do you have to think? You have to choose. You have to choose words carefully. Whenever you have a chance here available, and then I come whenever I can. Meaning infrequently, in other words. Yes? Yes, Infrequently, right? And what is the maximum you meditate every time you meditate? 5 minutes, 10 minutes? 5 minutes, 10 minutes, that was when I do it frequently. Right. But about Okay. an hour, half hour. Since it doesn't take a lot of time, why do you bother worrying about it? It's 5 minutes out of the day for you. What's the big deal? Why do you have to wonder why you meditate? It's just like, you know, I eat. It takes me half an hour to eat lunch. I don't worry about, you know, why I eat lunch. The 5 minutes I don't worry because I know why I do the 5 minutes and 10 minutes one. But when it's like 1 hour, 2 hours, then I wonder why. How often do you 1 hour, 2 hours? Whenever I have time, whenever I'm in the mindset to do it. We are in America, Miss. We in America. We are quantitative as a society. Okay, the questionnaire calls for once a week, once a month, once in a blue moon. You know, that's how we answer the type of questions in America. That's what we expect. If you want me to answer you have to give me details before I answer something that's useful to you. If your question is vague, my answer will be equally vague. Because if I could do more, do longer time, but the question for me is... No. I didn't ask if you can do more. I asked you very specifically. If you do 1 hour, so once a week, once a month, once in a blue moon, which one is that? A, B, C, or none of the above? Oh, none of the above. When you have time here available, or sometimes on your Saturday class. That's not a microphone, Alung. Okay. If it's not that big a deal in your life, then why bother worrying about it? It's just like going to the toilet and brushing your teeth. You don't wonder why I'm brushing my teeth. Okay. If you're serious about it, we can help you, but it's not a big deal in your life. It's not worth pursuing. Figure out why I should be serious about it. That's why I'm trying to ask the question. Why you should be serious about it? You should ask yourself that. I can't answer you. We're not here to sell you meditation. You got a wrong impression already, young lady. We're not here to tell you to meditate. We're here to tell you how to meditate. Okay? Let's be clear on purpose. Cô này cô hỏi thầy, tôi không biết tại sao mà tôi thiền. Thầy mới trả lời cô thiền bao lâu?
5 phút, 10 phút, 20 phút, 1 tiếng là sao? Thường xuyên là không thường xuyên. Thì cô nói lâu lâu tôi thỉnh thoảng có thiền, thỉnh thoảng tôi tới chùa tôi thiền tiếng đồng hồ, hoặc là tôi thường tôi thiền 5-10 phút. Thì thầy nói là nếu như mà cô thiền mà ít như vậy thì cái vấn đề thiền không thiền nó không quan trọng, không phải là vấn đề quan trọng để mà cần đề cập tới. Thì cô nói ngược lại với thầy, câu hỏi về với tôi biết tôi nên thiền là không. Thầy nói là cô lầm rồi. Cái lớp của tôi ở đây á, của chúng tôi, okay, chúng tôi không phải là dạy cái gì nên thiền là không. Okay. Chúng tôi dạy cái gì cách thiền, phải không sư cô? If you want to meditate, you come here. I teach you to meditate, just like the old woman right there. Khi muốn học thiền, tới đây học thiền, chúng tôi dạy cái vị phương pháp thiền. Okay. I'm not here to sell you meditation. Chúng tôi không phải là quảng cáo về cái thiền. There are plenty of people in the world who are doing that already. You can go online, if you say, you should meditate, you should do that. We're not here to sell meditation. We have zero interest in selling meditation. Thầy khi thầy dạy thiền, thầy không muốn dạy thiền tại vì muốn khuyến khích họ thiền, mà chỉ muốn chuyên môn dạy những người muốn học thiền thôi. Okay. Any other questions? Bạn thắc mắc gì không? Yes, ma'am. You still not happy with my answer? Yes. You shouldn't be asking me that. You see, now I'm making fun of her. You shouldn't be asking even that question. You should be asking them people around you instead of asking me. Why are they here? Okay? I cannot answer for you. You have to ask an individual, why are you here? Why are you here? Why are you here? Why are you here? Okay? I'm a master who teaches meditation. I don't know why they're here. I teach meditation for the people who show up every night. Every night I sit up here and I don't know what I'm going to talk to you about. And I look at people's face, I say, oh my God, what am I going to talk about? Okay? So, what am I teaching? Yeah. What I'm teaching is the Chan meditation that other people don't teach. Thầy dạy cái gì? Thầy dạy cái thiền mà người ta không dạy. Okay. I figured that if you want to learn Chan meditation, you can pick it up online or go to other places. And what is it I'm doing that's adding to the knowledge of Chan? Thầy tự hỏi là cái vị muốn học thiền thì học chỗ nào cũng được, tại sao tới chùa mình làm cái gì? Thầy tự hỏi là mình cái gì khác, cái dạy thiền mà khác chỗ nào? Why am I different? Why are you here? Why are these people coming? Tại sao tới làm cái gì? I will tell you, I don't know why they're coming, but I know why I'm doing this. Thầy không biết họ tới sao. Some of them are bored. Some of them are trying to run away from home. Nhiều người ta tới đây là tại người ta không có chuyện gì làm. Người tới đây là tại vì họ muốn lánh mặt chồng một tí, yên thân một tí. They need to have peace of mind away from the husband for a few hours. Okay? Yes? Muốn tránh chồng. Some of them are here because I asked about them, so they had to show up. Có nhiều người có mặt tối hôm nay là tại vì thầy hỏi thăm người ta phải chạy tới coi. So they have different motivation. You see, it changes constantly. So why am I doing this? I'm doing this
To help people enlighten, become enlightened. That's my purpose. Thầy làm cái này vậy để giúp người ta đắc giác ngộ. Or at least plant the seeds for enlightenment. Hoặc là trồng cái chủng tử để mà đắc giác ngộ. You know? That's why we're doing this. We're doing this for everyone. Cho tất cả mọi người. The people who are sleeping, people who are crazy, people who are shaking, người điên, người khùng, babies, con nít. You know, you realize we are helping everyone present in this here. You know, the chant is supposed to benefit all living beings. Cái thiền nó phải lợi ích cho tất cả chúng sanh. Okay, and that is why. So how are we helping? Let's say the troublemaker right there roaming around. Now he's able to walk. Vậy mình cái thiền mình giúp cái thằng nhóc bắt đầu nó đi được là cách nào? How? By letting him roam around, let him be himself. Okay? That's what the chant training is about. You be yourself. Okay? Cái thiền như vậy là dạy cái vị nên tự chủ đấy, làm theo cái bản tính của mình. Okay? And what else? How are we helping him? How? With kindness. Với cái tâm từ. Yes? Yes? Kindness. We're kind to a baby who's just such an idiot. Okay? Mình từ cái tâm từ với một cái đứa mà hoàn toàn không biết gì hết. Okay? And compassion. Và cái bi. What's compassion? Compassion what? What's compassion? What compassion? Julie, what compassion? What about compassion? You're not sure. Compassion for his parents. Cái tâm từ bi với cha mẹ tụi nó. They're frightened. The parents are frightened. He said, my God, how would Master react to my beloved boy? How would the assembly react to my troublemaker? They're terrified. Yes? We shouldn't even be here. We should maybe watch it online. Behind enclosed glass partitions at Way Mountain Temple. Hint, hint. And I'm very proud of you. Thì dạy cái tâm từ, tâm bi, từ là thấy nó con nít mình vui với nó một tí, vui vẻ nó một tí. Bi là thấy cha mẹ nó sợ sệt, nó thấy tội nghiệp. Cha mẹ nó sợ là mình xì nẹt, sợ nó tới nó tạo nghiệp, sợ mình chê bai nó, sợ chê bai cha mẹ nó. Phải có cái bi ở trong, ta khổ, nhớ. Không nghe. Even compassion to the baby who's lying there with the legs stressed. Em bé mà ngồi đó nghe Pháp mà duỗi chân ra như vậy. You know what's going to happen to them? She'll become a snake. What? We forgot to tell you. Oops. Forgot to tell the parent. Oh yeah. You see, and sit in Buddha hall, you stretch your legs, you become a snake.
Cái ngồi trong Phật điện mà cứ duỗi cái chân ra là sau sẽ làm con rắn. Okay. And only the parents, compassion on the parent makes the mother is scared, but the daughter is not. You see, that's kindness and compassion. You see. But you have to don't have to worry about it because we will protect her and make sure she doesn't get in trouble because we too lax with her. Mặc dù như quý vị đừng có lo nó phá, mình phải để cho nó phá, mình phải giúp đỡ cho nó, đừng có sợ nó đọa. Okay, đó là việc làm của cái chùa. Okay, we aware of these things. We tell you not to frighten you, but to tell you that you should not be fearful. All right. So where were we? Oh yeah. We teach chant meditation. Traditionally, is never beyond helping living beings attain liberation, to become enlightened in particular. Cái truyền thống của thiền tông của mình là trước giờ không bao giờ ngoài cái mục tiêu là dạy cái thiền để giúp cái vị đắc giác ngộ. Very single-minded in purpose. Chúng tôi là có một cái mục tiêu thôi. Okay, and that's why I decided to do. After I thought about my master's instruction, I said, what am I teaching? Thầy sau thì bên suy nghĩ lại cái lời dạy Ngài Tiên Hóa là mày phải đi dạy đi. Thầy hỏi thầy dạy cái gì? Dạy để làm cái gì? I decided that if I'm going to spend time teaching at all, okay, that's not waste my time nor your time. Thầy quyết định nếu mà thầy dạy thiền, thầy cũng muốn phí thời giờ của mình, cũng muốn phí thời giờ của quý vị. Okay. All right. So that is why even though we were very busy, we still try to teach meditation every weekend. Thành mặc dù chúng tôi bận rộn, and very few people show up, mặc dù ta tới ít người tới, vẫn dạy như thế. We teach meditation classes here at this Blue Mountain Temple for the last 12 years, every single weekend. Như mặc dù chùa ít người tới, nhưng đều có người tới, chúng tôi mỗi tuần cứ dạy thiền. Okay, and every year we hold, the chant retreats, once in the summer, once in the winter. Và mỗi năm dạy tổ chức cái thiền thất mùa hè, mùa đông. Okay, hoping that someone will become enlightened. Hy vọng mọi người đắc giác ngộ được. Okay, more than one person will become enlightened. Hy vọng nhiều hơn một người có thể đắc giác ngộ. All right. Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? Yes. Yes, ma'am. Could you speak in the microphone here? Otherwise, I have to repeat that. Master Xianche, it's time to get out of samadhi. So that microphone is no good? This is going to YouTube, not the room. The room is tap that microphone. Tap it on the mic.
Yeah, sure. I'm flexible. So I just wanted to say that I appreciate that story that you mentioned about the Fangzhang and the Weino trying to run the Chanxi, where the Weino was trying to steal the bun rice for everyone who's hungry for the Chanxi to show compassion. That the Master YongHua told that story, but you explained the other side where um, that we wouldn't get is because really the Weino actually, they both were enlightened, but the Weino's level was actually higher than the Fangzhang. So in a way that she had to steal the burn rice to help people. And because she was so loyal to the Fangzhang, so that's why she had to, he was so loyal to the Weino was so loyal to the Fangzhang, so that the Weino couldn't break the rules, the Weino had to steal the burn rice. Yeah, to help people. And the Fangzhang kicked her out, kicked the Weino out by letting the Weino know that to actually help the Weino to find the next, to move on from the temple from the Fangzhang. Mm-hmm. So, my question is that in the end, did the Weino, in a way, the Weino still broke the precept by stealing the rice, right? okay. The question relates to the other night where we brought up the story that my late teacher, Master YongHua, told. Very famous story about during a Chanqi where the ceremony master decided to steal burned rice from the kitchen in order to alleviate the hunger from the Chan students at night. Thì đây cái chuyện về là mấy ngày trước đó thì kể là ngài Tuyền Hoa ngài kể cái chuyện rất là nổi tiếng là cái ông phương trượng kia, cái thiền thất, ông tổ chức thiền thất thì có cái ngài thầy Duy Na đó, ngài thấy học trò đói meo buổi tối tội, thành ra mới ăn cắp cơm cháy ở trong nhà bếp ra cho mấy người ta ăn. Phương trượng bắt được, bắt quả tang, đuổi ông kia ra. Thành ra cái câu hỏi là như vậy, cái ông thầy Duy Na có phạm giới hay là sao? So the question is does that no one dares to ask, and I'm glad she asked. Cái này là không ai dám hỏi, mà cái cô này câu hỏi là tốt lắm. It says that did the Weino master break precepts? Okay. What do you think? It turns out we teach you about the 5 precepts. Chúng tôi, người Phật người sư thì dạy cái gì về ngũ giới. Part of which is that there's a precept against stealing. Có cái giới là không ăn cắp, không trộm cắp. And this is the monks and nuns. They Left-form people also have a non-stealing precept. Thì người xuất gia còn có cái giới là không ăn cắp. Okay. Probably you could presume it's probably stricter than the lay people. And cái giới không trộm cắp người xuất gia nó còn gắt gao hơn người tại gia nữa. No, in principle. Okay. And so this Weino here, this ceremony master is enlightened, is an enlightened monk, một cái vị thầy Duy Na là một cái vị sư đã đắc giác ngộ rồi. And he decided to steal burned rice, và muốn quyết định để cắp cơm cháy. And not only is he breaking precept, mà riêng là phạm giới trộm cắp không, but he is also stealing from the triple jewel, mà còn ăn cắp của tam bảo nữa. Very severe offense, cái tội rất là nặng. Okay?
And there's a Mahasattva who says, có một cái vị Đại Bồ Tát. He says that you can commit any offenses, okay, that will destine you to go to the hells. I can rescue you. Vị Đại Bồ Tát Ngài nói rằng quý vị có thể phạm bất cứ cái lỗi nào mà khiến quý vị đọa địa ngục, tôi cứu được. But if you steal from a triple jewel, I can help you. Nếu như mà quý vị mà cắp từ của Tam Bảo, tôi giúp quý vị không nổi, cứu quý vị không nổi. And this monk here, he stole. He's enlightened and yet he stole from the triple jewel. Đây là một cái vị tăng đã giác ngộ rồi mà còn đi ăn cắp của Tam Bảo này. Okay, that's the nature of the question. Yes. Only in Lu Mountain do we mention these topics no one wants to talk about. Chứ chúng tôi là muốn nói toàn bàn những chuyện mà không ai muốn bàn hết. Yes, sir. What's your thought? What are your thoughts on that? Well, he's not stealing for himself. He's not stealing for himself. He's helping others. Ông nói là ông đó. You're not Buddhist, right? You're not Buddhist. No. Right. So người này không phải Phật tử. Ông nói là đâu ông cấp chứ đâu phải ông cấp cho ông đâu. Okay. So finish your thought, please. Yeah, he's not. He's still for others. To help out others. He's not really, for himself or anything. So what's the big deal? It's a good deal. It's a good thing. It's a nice thing to do. So what's the big deal, right? And it's a leftover. It's a leftover. Well, it's whatever the burn rice on the bottom. So he just little pieces away. It's not really like, Yeah. So this non-Buddhist, he's controlling his indignance. Cái ông phải Phật tử nào ông có rất tự kiềm chế cái lòng bất bình của mình. He says, "What's the matter with you Buddhists?" I'm paraphrasing him, if you don't mind. He's politely say, "What's the matter with you Buddhists?" Okay. Cái vị người Phật tử gì mà gắt khắt khe dữ vậy? Okay. Ông này ông cấp. He's stealing unwanted things at the first place, right? Yeah. Ăn cắp cơm cháy là không ai muốn ăn hết á. Okay. Not only for him, but to help others. Không phải ăn cơm cháy không phải cấp cho mình, mà cho ăn cắp cho người khác. So what's the big deal? Có gì, what's so bad about it? He's doing a good thing. Nó làm chuyện tốt. Oh, Master YongHua disciples disagrees. Câu đợi một tí, có một người sau nữa. Yes, Peter, you have a question. Because loyalty is so important, my question is, the enlightened master used his wisdom to identify that his disciple had insights he didn't. He expelled his disciple based on breaking the precept, but rewarded his follower, the people who were meditating, based on his disciple's insight. Right. His disciple then goes on to have their own temple and teach Chan. Oh, you've been following our lecture series. Wow, I'm impressed. And so the profound question for me is, even though the precept is broken, the reward is a new temple. So is loyalty more valued than the precept in this scenario, or am I just a stupid American who doesn't understand? Which is both possible all the time anyways. And on top, the master also again give manhao to other disciples. Yeah, 水饺. Yeah, 水饺. And in the end, yeah, and he says, what Peter's point, yeah, and in the end, he actually recorded, not just burnt rice, but also 水饺. It's a bit tastier than burnt rice. So the question here again says, so you break precept, you get rewarded with a new temple, and you're loyal, and what are you rewarded with? Yes. Nothing.
Okay? So, what is the question again? Despite the precepts, there's a reward. Despite breaking the precepts, there's a reward. Yeah, okay, thank you for complicating it for me. Yes, thank you very much. Ông này ông nói là ăn cắp cơm cháy là mới phạm giới mà cuối cùng bị đuổi ra để sau có cái chùa lớn hơn nữa. Thì như vậy hình như là mình phạm giới, ăn cắp của Tam Bảo nó có cái lợi. Thầy nói cảm ơn ông đã khiến cái vấn đề nó còn khó, còn nát óc hơn cho tôi nữa. Thank you. Yes. Cô Quảng Ngân. He says that Master YongHua told the story to tell people not to break precepts. So also, this person is a bodhisattva. That's her point. Sư phụ Tiến Hóa thì dạy cái này để người ta khuyến khích người ta đừng có phạm giới. Nhưng đều cái người mà phạm giới là Bồ Tát. Yes, ma'am. So the original question that she wanted to ask is that this Wayno is really breaking precept or is he doing with wisdom? Yes? Cái này nó hỏi là cái người này là phạm giới hay là làm đó trong cái tinh thần trí huệ. Yes, ma'am. Not a good thing to have. A bodhisattva wouldn't do anything with that kind of mindset. So that's one. And then whether he broke the precept, I think he did break the precept. I know about the Shengjie, where you are allowed to break the precept under certain condition. I don't think his condition would meet that criteria, but I have a different interpretation to his story. I do believe that he broke the precept and he did get the consequence, at least according to the story, he got kicked out. However, there's a story in that as a bodhisattva, as an enlightened person, he's doing something to help others enlighten, to help others cultivate. And as bodhisattva, you do anything to help others to cultivate, even if it means you yourself can get into trouble. You don't put yourself as a priority. You put helping others' cultivation as a priority. Okay. So, but I don't know whether he's going to go to hell with that. Any other comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? Yes, sir. The man with the hand, the painted hand. So, according to Master lecture in Ursa Sutra, August the 6th, I think Master say that anyone who become enlightened and to the Buddha is a member of the triple jewel of the 10 directions. So, if that person to give out the rice or something, I think they also represent the triple jewels of the 10 directions. And second is that because he's enlightened, he did that. So, I mean, if he's beyond the precept already, so we cannot talk. If we cannot talk about his breaking precept, he's bodhisattva already. He's not bound by it. And also, if we were picking on him breaking precept, are we committing offenses about talking about Sangha? Oh, thank you for complicating it for me further. Are we going to fall to the? Let me repeat. Did you guys get that? Let me translate to English for you. He says he quoted my Earth Store Sutra lecture in like 10 years ago.
something like that. In which I said that when you are an enlightened person, even if you are a lay person, you still considered part of the Sangha. And therefore, he's entitled to give away the burned rice. The answer is no. You're not. Okay. Tôi nói là cái người mà giác ngộ rồi là có thể gọi là trong tăng đoàn rồi, không khác gì hết đó. Okay. Người tại gia cũng vậy thôi. Họ có cái địa vị có thể coi là trong tăng đoàn luôn nữa. Họ có quyền phát cơm cháy. Thì nói không có gì không được. Every single temple, every single organization, there are rules. You cannot do as you please. Bất cứ trong chùa nào, cái hệ thống nào, cái việc phải có cái địa vị, có cái nhiệm vụ hết. Không phải ai muốn làm gì làm đâu. Okay? So he's not a kitchen manager. Ông này, he's only in charge of ceremonies. Ông chỉ làm lễ thôi. Okay? That's his job. He's not in charge of distributing food. Ông này làm lễ, ông không có phải, cái nhiệm vụ ông không phải để mà phát đồ ăn. Thành ra, for him to decide single-handedly, unilaterally to go and distribute the burned rice, that's incorrect. Thành ra, ông này mà tự quyết ý mà đi lấy phát cơm cháy như vậy là không đúng. And he's breaking precept và đang phạm giới. Okay, and then he says, aren't we? He's an enlightened being. Aren't we discussing his breaking precepts? Aren't we breaking precepts? Talking about bodhisattvas breaking precepts. Câu hỏi thêm nữa là mình người đã giác ngộ rồi, mình nên phê bình những cái chuyện người giác ngộ phạm giới là không phạm giới. Thank you very much. Yes, Peter. So I think the answer for Americans would be the rules for executives are different. The rules for executives are different. Với sư Mỹ này á, thì nói là cái người trên lãnh đạo thì cái quy luật nó khác. All right. How to answer this? Làm sao trả lời bây giờ? The young man is right. The one with the painted hand is correct. Cái người mà cái tay nó sơn á, tay có sơn nó nói đúng. Okay. When I told you the other night that the Wayno master, ceremony master is enlightened being, khi mà tối hôm qua thầy nói cái gì là mấy cái ông sư này mà giác ngộ rồi, ông sư này ông giác ngộ rồi đó. They operate under different rules. Họ có những cái trường hợp khác, okay, có những cái hệ thống khác của họ. The Buddha, when he created the precepts, the precept Vinaya for the Sangha and for lay people, khi Đức Phật mà dạy chế ra cái tỳ ni đó, cái luật giới đó, giới luật đó là cho những cái người phàm phu. Those precepts are designed to help people become enlightened. Những cái giới đó là giúp những cái người để họ đắc giác ngộ được. If you follow those precepts, okay, you will become enlightened. Quý vị giữ như theo giới luật này, quý vị sẽ đắc giác ngộ. Cô cảm ơn. Cái người mà giác ngộ nó còn cái nghiệp thì phải đi làm một cái chuyện khác luôn. Bây giờ cái người này giống lục tổ Huệ Năng đó, đã giác ngộ rồi. Tại sao mà vô trong vườn theo mấy người mà để mười mấy năm? Tại vì nó cái nạn nhiều quá, ngũ tổ không có cho nó ra để hoàn dương Phật pháp, để cho nó vượt qua những cái tai nạn đó hết. Đúng rồi. You all understand. You all are so
you're all very savvy. You have a lot of you're coming from different angles which are all correct. Quý vị hiểu Phật pháp rất là nhiều. It's amazing for people like you who are able to come from so many different angles. Rất phục quý vị là quý vị cách nhìn quý vị nó rất là rộng, rất là đủ hướng. That's remarkable for all of you. Yeah. Tại vì có cái tai nạn đó, xong á thì sư phụ đuổi ra. Bây giờ đi đại học đó, dạy những người mà ấy đó, còn viên Phật pháp ở đại học đó, ra đi dạy. Bây giờ đó vô dọn đi làm công quả. Cái chuyện không phải là sư phụ đuổi ra, là sư phụ nhắn của người đó là không bao giờ sai. Và sư phụ tại vì thấy nạn nó nhiều quá rồi, phải cho nó đi ra không có thời gian để nghĩ theo đạo như sau. Thiệt ra có ông nên nói như vậy, tại cái chuyện đó là chuyện sư phụ, mình không dám nói. Đừng nói tầm bậy là tội nặng lắm nha. Đừng nói tầm bậy, mình không biết vậy đó, mình không biết thôi. Ok, mình quan sát như vậy thôi, mình đừng có dặn gì, mình chịu thôi. Nói tầm bậy là chết đó, hay là đò đó. She tried to elaborate why my master did certain things to his disciples, lay people, left home people, some of them enlightened, and so forth. And she interpreted it and said, stop. You don't interpret my master's intentions because you're not enlightened, therefore you should not interpret his actions. You committed offense, it's pretty severe. Okay, stop it. Okay, cut it out. Okay. So in Buddhism, the Buddha created these precepts to help ordinary people become enlightened quicker. Cái Phật giáo mình hay lắm. Đức Phật chế ra cái tỳ ni đó để giúp những người phàm phu đó đắc giác ngộ được nếu giữ cái giới đó. Okay, that is why the precepts for left home people is very very detailed. Là cái giới luật của người xuất gia nó rất là chi tiết, rất ngày giảng rất là cặn kẽ, so that we avoid all these pitfalls that will prevent us from becoming enlightened. Tại cái giới luật á, okay, họ rất là chi tiết, họ giảng cái cách quý vị né để mà không bị lọt hố mà có thể đắc giác ngộ được. Let me repeat for your sake. This is not explained because most people nowadays, monks and nuns, they say, oh, I investigate the Pratimoksha for 20, 30, 40 years. I know them by heart. I know all the details. No. And when you listen to them, they still don't get it. Okay? Thầy nghe những người thầy mà đã nghiên cứu thì đi đã mấy chục năm rồi nói tôi là nghiên cứu, tôi hiểu hết tất cả. The purpose of all these are reminders of where the pitfalls are that could make you fall off the cliff. Thành ra cái giới luật á, là cái thiệt ra là những cái điều luật nó dạy ra để cái vị tránh cái vị bị lọt hố. Okay? So it points the direction, it also has the details and tell you how to avoid falling off the cliff. This is what the Pratimoksha is designed to do. Thành ra cái giới luật bên Phật pháp mình nó hay vậy đó, nó cho cái vị những cái đường đường tips, những cái ý thức, cái tri kiến để biết mà tránh cái nguy hiểm chỗ nào. You avoid dangers for yourself. My master is very interesting. Ngài Tuyên Hóa ngài lại, when he brought the Mahayana to the US. Okay, khi ngài Tuyên Hóa đem cái Phật pháp tới cái xứ Mỹ này. Okay, the only precepts he taught are the novice precepts I know of. Ngài chỉ dạy cái giới dục người sa di thôi. It's printed in that booklet right there. We all have our temple. Ngài chỉ dạy về giới luật sa di thôi.
He didn't spend time teaching about the bhikshu and bhikshuni precepts. Ngài không dạy về giới luật về người tỳ kheo ni. And I always wondered about that. They cứ thắc mắc về chuyện đó hoài. How can we possibly do, become enlightened if we don't know the precepts? Thì cái thắc mắc hỏi tới đó, thì học tới cái về hệ thống thì thắc mắc là tại sao nếu mà mình là người xuất gia mà không học về giới luật, sao mà đắc giác ngộ được? Right? And later, and I realized years later, sau năm sau, nhiều năm sau, thầy mình realized that he's actually teaching precepts. Thì ra cái huấn luyện Ngài Tuyên Hóa là dạy giới luật ở trong á. You know how? We don't go to class every week and learn about, this is this precept, that the other precept, and so forth. Nhưng tôi không bỏ thời giờ ra học cái giới này giới nọ. And yet, what's the point in doing that? Học để làm cái gì? To do it right. Am I correct? Mình học để mình biết làm đúng hoặc là sai. You know, to do it right or wrong. Yes? So, my master is very clever. This is why I really admire, I revere my master. He says, he created a system at the CTTB where you follow the rules and regulations, the schedules of practice. You actually are keeping precepts. Automatically. You don't even need to know what they are. You only need to follow the schedules. Okay? Thành cái Ngài Tuyên Hóa Ngài dạy rất là hay. This is so clever. This is why it's so unique. Okay? They should be proud of their system right there, because it is so clever, so ingenious. Hay vậy sao? Tại vì chỉ theo cái đường lối tu đó là họ tự động đang giữ giới và tự động là con đường tới giác ngộ, đường tắt tới giác ngộ. That's a shortcut to enlightenment. Okay? So instead of spending time learning about the marks of the precept, or this is stealing, this is killing, this is so forth and so forth, they actually say, do this and don't do that. So they stay within this narrow strip. And that's how they get there, instead of going all over. Thành ra Ngài Tuyên Hóa Ngài hay cái phương pháp huấn luyện Ngài Tuyên Hóa tuyệt vời lắm, tại vì thay vì cho cái thả lỏng cái vị như vậy, họ giữ cái đường lối hẹp như cái đường hẻm, họ đi thẳng băng như vậy tới, thì họ sẽ đắc được giác ngộ. Mà chỉ cần biết đủ chứ, chỉ cần biết đủ cái đường, nó theo con đường nó sẽ tới thôi, không cần biết cái đường cái chi tiết quá nhiều nó làm cái gì. Isn't it clever? That is genius. That is genius of enlightened being. Cái đó là cái trí huệ một cái người của đấng giác ngộ, đại giác ngộ. Okay? To the point where later when I look at the people who actually are spending their lifetime studying the Vinaya and so forth, okay, they don't have those details. Thì những cái người sau thì nghiên cứu, những người tự nghiên cứu về giới luật này nọ đó, người ta không có cái chi tiết, không có biết cái hiểu biết con đường, đường tắt đó là sao. Thành nhiều khi họ biết cái tổng quát mà không biết cái chi tiết làm sao mà tới cái đường giác ngộ. Okay? So the knowledge has two kinds of knowledge. Có hai cái loại trí thức. Okay? One is a dictionary. Thứ nhất là cái từ điển. Yes? You look up everything. Cái gì được tìm cũng ra hết á. Right? Like a medical dictionary, giống như cái từ điển về y khoa vậy đó. Dictionary Joy of Cooking. Okay? Yeah. Or dictionary on cooking. Hoặc là cuốn sách về dạy nấu ăn. Or you have a master sushi maker. Huh? Anyone love sushi? I love sushi. Or a master matcha maker. Huh? And you learn how to get that.
That's a shortcut right there. Tại Ngài Tiến Hóa, cái pháp Ngài Tiến Hóa đem xứ này là người đưa cái đường tắt cho ta đi tới đó. And once you get there, you understand. Lúc đó tới được hiểu Ngài. And that's what happened. So that's why am I saying this? To tell you that even though on the path there, Thành nói cho quý vị biết, mặc dầu con đường tới đó đó, we don't know that much about the marks of the precepts. Những người đệ tử Ngài Tiến Hóa không biết những cái tướng pháp. But once you get there, they understand. Một khi họ tới đó rồi, họ thấy được ngay, họ hiểu được ngay. One look, they understand. You understand? So the approach is either you learn and get lost in the forest, you get out of the forest, you look back, you see the whole picture. Hai cái đường đi nó khác nhau. Cái đường mà người mà không có biết đường á, thì người ta lùng, ta mò trong cái rừng á. Còn cái người biết đường, ta chạy ra khỏi rừng, ta nhìn lại, ta thấy được cái rừng nó ra sao. You got that? That's my master's teaching. So what does it mean? Nghĩa là sao? Regarding the story, cái chuyện này là sao? The story is that yes, the question is, if you look from a layman's perspective, yes, the ceremony master broke precepts. Thì mình nhìn nó một cách mà chính xác, thực tế nói đó, về cái phương diện người phàm phu là cái người thầy Duy Đa này phạm cái giới. Okay, he broke the precepts of the Vinaya that is designed for an ordinary monk. Đây là cái người thầy Duy Na này phạm cái giới mà cho những cái người sư phàm phu. Yes, he broke that. Okay, that's my answer to you. Yes, he broke that precept. Okay? However, from the perspective of his status, hơn nữa, với cái địa vị ông trong cái giới, ông là cái đấng giác ngộ rồi đó. Okay? It's a different story. I can't elaborate on that because I'm not enlightened. Đây cái địa vị một cái người giác ngộ rồi. Thầy không có dám phê bình cái đó, tại vì mình cũng phải giác ngộ, mình phê bình người giác ngộ phiền lắm. For you enlightened person to comment about enlightened people, it's not very wise. Okay, I would not do that. Người mình cũng phải giác ngộ, mà dám nói chuyện người giác ngộ là chuyện điên rồ, không nên nói. Okay, but it's fair to say that we don't know, mình không biết. Okay, it's not up to us to decide whether he broke precepts or not from his status as an enlightened being. Thành mình phải nói thực tế, mà nói về cái người phàm phu, mình khôn ngoan, mình nói if you're smart, okay, you say I don't know from my perspective, okay, I'm not sure what is that that's applicable to him. We don't know, mình biết. Okay. However, you can look at the facts để quý vị nhìn tới cái thực tế là gì. Okay. If he broke precepts, nếu ông là phạm giới, okay, why would he get another temple? What didn't the master say? Hey, you get out. You cannot be a monk anymore. Nhìn lại, mình coi, nếu như ông thực sự ông phạm giới thì tại sao cái ông sư phụ ông không đuổi ông ra? Okay, okay, that's all we see. All right. So the answer is I don't have an answer. Trả lời thầy không biết trả lời sao nữa. Okay. My answer is none of my business. I don't understand. Thầy trả lời là thầy không biết, cái chuyện không phải chuyện của thầy. Okay. And that's refrain from condemning him or making statements about him that we don't know about these people. They have no clues about who they are. Thành mình tránh là phê bình cái chuyện người ta. Những cái đấng này mình không hiểu được. Okay. Yes. Can I also add one thing that
was written precepts, but he also taught the function lesson in a way. Yes. So that makes the function realize that the way actually has higher level Gongfu than the function, or it's higher than the function. Probably. That probably is the case. So that's also another, I guess, a merit in a way that he did to the function to make him understood that not only that, but also became more compassionate about his Tai Chi. Right. Precisely. Very good. The comment is about, let's not forget about the big picture. Okay, instead of getting lost in these details here, right and wrong, whatever, which is we don't understand what's right and wrong. Câu hỏi này nói là tại vì khi mình cứ ngồi đó mà phán xét người ta có nói đúng với sai, trong đó mình không biết đúng chỗ nào mà sai chỗ nào nữa. Okay, we don't know. Okay, what she's saying is that the moral story, cái câu chuyện is that here's a monk, okay, who's been training his master. Đây cái ông sư này tu với ông phương trưởng. And you know what happened to these people is that they see each other every day. Họ gặp nhau mỗi ngày. So the teacher didn't realize that the student probably is a very good student. Ông sư không biết học trò mình tiến bộ. The student has improved. And so through this action of stealing the burned rice, với cái hành động đánh cắp cơm cháy như vậy đó, okay, the Fangzang had an awakening. The abbot has an awakening. Cái ông phương trưởng, ông bực, ông giật mình, ông nói, wait a minute, okay, he knows something that I don't. Là cái ông này, cái hành động. You see, in Buddhism, it's not about your talk, it's about what you do that matters. Cái Phật giáo mình á là không phải nói mà làm. Thì làm thì mới thấy được đây cái trí huệ mình ở đâu. What you do is what shows your level of wisdom. Cái hành động nó bộc lộ ra được cái trình độ trí huệ của mình. Okay, so this guy here, okay, when he stole the burned rice and distributed it to the students, he actually are teaching the abbot a lesson, helping him understand another way to teach chant. Thành ra cái ông thầy Duy Na mà cấp cơm cháy mà cho phát cho thiền sinh là thiệt sự là đang giúp ông thầy của mình thấy một cách khác để mình dạy thiền. And that's why it helped the Fangzang realize, the abbot realize, wait a minute, his wisdom is not lower than mine, that's for sure. He can see things I don't see. May not be higher than me, but certainly not lower than me. Okay? Thì ông phương trưởng mới giật mình, nó té ra lâu ngày ở chung với nó, tao không để ý. Tao mới thấy bây giờ nó có cái trí huệ mà chắc chắn nó không thua mình đâu. Nó thấy cái mình không thấy được. Okay? And so that's one first realization of the abbot. Okay? Người phương trưởng thấy được cái đó là at least he's about my level, certainly not lower. Nó thấy là ông này thấy cách phương pháp dạy thiền mình thấy. He sees another way of teaching China I don't see. Okay, therefore he cannot be lower than me. And then I imagine, yes, ma'am. I have a question. Like usually the student can only reach to the level of the teacher, but in this case he's a little bit higher. Like, can he be able to figure it out himself, or maybe he received teaching from somewhere else? Yeah, probably. We don't know. Even that rule, the student will not surpass his teacher, is not fixed in stone either. That's a general rule. It's a lot more involved than that. I don't care to go into that. But anyway, so the point is that so the Fangzang realized that one thing that also helped the abbot, convince the abbot. Một cái mà quý vị không biết là cái mà thuyết phục ngài phương trưởng là gì? What is it? He realized that the ceremony master is more compassionate than he is. Thì ông phương trưởng mới thấy rằng
cái bỗng mới sực tỉnh lại là cái ông thầy Duy Na này, cái tâm từ bi ông hơn cái tâm mình. Then he realized he's probably higher than me. Thì mới thấy, mới nghĩ rằng là người mà tâm từ bi hơn mình là chắc chắn cao hơn mình. When you get up there and those people, okay, they measure by compassion, your level of compassion. Tới cái trình độ mấy cái vị mà đấng giác ngộ này ấy, người ta không so sánh. They don't measure like us, in terms of how many stock options you have. Okay, họ không có so sánh là tài sản cái vị nó sao. Okay, what kind of car you drive? Is it German sports car or Japanese sports car? You know, cái xe cái vị lái xe gì? Không có đâu. They measure. The one very important measuring yardstick is your level of compassion. Okay, và cách mà họ so sánh, họ đo lường với nhau, trí hiểu với nhau là cái tâm người nào từ bi hơn. Rồi ông này mới thấy là cái ông thầy Duy Na này tâm từ bi hơn mình, ta không biết chắc nó hơn mình. That's why the abbot realized he's more compassionate than I am. Okay. Meaning he's willing to go against me to help these people, because it's my original intention is to help these people in the first place. So actually he's not going against me. Some wisdom in there. Thành ra mặc dầu đi ngược lại cái ý của mình thì ra đang giúp mình. Tại giúp mình muốn là giúp người ta mà, giúp học thiền sinh mà, dạy thiền sinh mà. Yes, ma'am. So she says, in the future, if I stealthily give food to your monks and nuns, is that okay? Nói trong tương lai mà thấy mấy thầy mấy cô buổi tối đụng đau mèo đó, con lén cho họ ăn chung được không? If you do that, nếu mà làm như vậy, okay. Then my students will not become enlightened. Nếu làm như vậy thì học trò thầy nó sẽ không đắc giác ngộ được. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, ma'am. That's right. Actually, technically, he's not breaking precepts. But according to the temple, everyone else. But from your lay moral, ordinary person perspective, you're breaking precept. From his perspective, he's not breaking precept. My normal worldly eyes, yes. And then my two questions. Question number one, in terms of Buddhism karmic, it doesn't matter who you are, even the Buddha. Whenever anyone make an action, do something, there is a consequence, whether it's good or bad. Regardless if you're Buddha or whatever you are. It's just the consequence is bad or good or whatever it is. That's question number one. And then question number two, we cannot just judge anything based on somebody's behavior or certain action, because it depends on the context and the level of enlightenment of that person. So it could be saying the same thing, doing the same behavior, but because the cultivation level is different, the meaning and the content of that is different. Is that right? Is there a question, or are you trying to make a statement? Is it right? Or is it wrong? Two questions.
So finally, let me close out by answering the gentleman's point, the non-Buddhist gentleman's point. You are wrong in saying that what's the big deal because you're helping others is a good thing. So what's so bad about it? Okay, that's incorrect way of thinking. Okay. Cuối cùng thầy kết thúc bằng cách nói là trả lời cái câu hỏi cái người mà không phải ngoài Phật giáo ta hỏi tại sao mà người ta giúp người khác có gì hại đâu. Ok, cấp cơm cháy để giúp người khác có gì tai hại đâu. That is incorrect. Just like someone says, your student hungry and therefore I give him food. Is it a good thing? Yeah. Is that okay? Nhưng có người nói với thầy, học trò của thầy nó đói, tôi cho nó ăn thì có gì tai hại đâu. Okay. First of all, unless your level wisdom higher than me, you believe your level wisdom higher than your masters, then absolutely go for it. If you think you're lower than me, do not go against me. Okay. Thành ra thầy trả lời là nếu như con nghĩ là trình độ trí huệ con cao hơn thầy, con có quyền phá thầy. Còn mà trí huệ con thấp hơn thầy, đừng có phá thầy ký đầu á. Okay, if you go against me, I will hit you on the head. If I realize your wisdom here is out of stupidity, I will beat you up. Mà mới thấy mình dốt thì quýnh đó, nó mà cách tự nhiên. Okay, now for this non-Buddhist gentleman here, là những người không Phật giáo. Okay, sao? Vô cái nhà bếp, Quảng Ngân nó tham ăn cái gì đây này cho mình thức tỉnh để học một bài học này, một cái pháp này rất là hay. Quảng Ngân theo sư cô lấy cái dĩa, theo sư cô đi tới nhà bếp, múc một cái sư cô kia nói không thanh gì thôi, nó ô bữa nay nó cũng ít quá, mấy sư cô cũng không có ăn nữa, là con cháy mà cũng còn không có ăn nữa. Cho Quảng Ngân lấy cái dĩa mà đứng cho nó chơi. Xong rồi đứng vô đó mình nghe thấy đau lòng quá chừng. Cho nên là mình có học cho mình học. Tới sau này mình đi tới chùa nào đó, mình phải dồn trước dồn sau. Những mà người ta nấu đồ ăn nhiều thì mình ăn thêm một chút. Những mà người ta nấu ít thì mình ăn bớt được chút xíu. Thì Quảng Ngân học được như vậy. Just to think that you're helping someone, okay, what is the big deal is incorrect. There's a proper way to help, there's an improper way to help. That's very important to understand. Nếu mà nói mình giúp thì tốt, có gì đâu mà xấu xa đâu, thì thầy nói quý vị phải cẩn thận. Giúp một cách đúng thì là nên giúp, giúp mà sai thì không nên giúp. Okay. Until you have real wisdom, until you're enlightened, that's what I mean. If you're not enlightened yet, do not think like that. Khi quý vị mà chưa giác ngộ, không nên suy nghĩ tầm bậy như vậy. Okay? You know, I may tell you, if you're enlightened, you know right away you're enlightened. You yourself will know. Khi quý vị giác ngộ, quý vị sẽ biết mình là giác ngộ. Okay? You will. Okay? So at that point in time, then you understand. But until then, there's a proper way, there's an improper way. It's very important to make the distinction. Khi mà quý vị giác ngộ, quý vị sẽ ý thức được rằng mình giác ngộ. Okay. Okay. Just a double check. Who feels who's enlightened so far? Raise your hand, please. Ngày hôm nay có ai nghĩ mình giác ngộ? Giơ tay thầy coi thử. Anyone, please? Giơ tay coi. Enlightened people, raise your hands, please.
Người biết mình giác ngộ. Who know you enlightened? Hey, crazy people behind the fence. Are you raising your hands or not? Nobody. Okay. Oh, Chin Xiang is enlightened already. Cô Tân Hương đã giác ngộ rồi. Đúng rồi. Đúng rồi. Đúng rồi. Đúng rồi. Lộn xộn quá. Lộn xộn quá. Không được. Đúng rồi. So until you have real wisdom, that's when you become enlightened, you have real wisdom, okay? Then you know what you're doing. But until then, you better off doing it the proper way, the so-called proper way. Okay? Trước khi quý vị mà chưa giác ngộ đó, thì quý vị thực sự chưa có trí huệ, thành ra không nên làm những cái mà không nên. Okay? Nó giảng gì như vậy đó. You cannot say what's a big deal. To say what's a big deal because I am Richard or something like that is absolutely not acceptable. Okay? Thành ra đừng có nghĩ là tôi là ở trên tất cả những cái giới luật này nọ trong cái luật lệ, không có. Nếu mà mình chỉ có người giác ngộ thì họ làm chuyện của họ, còn mình không thấy, mình phải giữ cái lề luật, cái lề lối. Okay? That's the way it is. Otherwise you will fall, because if you do it wrong, the reason we remind you to not to do it improperly, because you do it improperly, you pay the price, very dear price. You fall to the hells. Lý do chúng tôi nhắc cái vị là không nên làm những chuyện sai như vậy, tại vì cái vị làm sai như vậy là sẽ đọa địa ngục. Okay? That's why we remind you. It's for your sake, not because we are keen on saying you non-Buddhists don't know what you're doing. No, it doesn't matter. You Buddhist or non-Buddhist doesn't matter. We're here to help you improve your life. Thành ra cái mình không phải là đúng là sai, cái quan trọng là giúp cái vị phát triển, khai mở trí huệ của mình. All right? Any questions or comments? Ai Kiên thắc mắc? Yes, ma'am. Cái gì? Mấy người mà xuất gia thì phạm giới, nhưng đều khi mà cái người mà thầy Duy Na mà cho họ ăn như vậy, đang gỡ cho họ luôn, đâu có cho mấy người tịnh độ, ta đâu có làm để hại người ta đâu, mình có thể tin tưởng được như vậy. This question is a lot more details, and she says, what about the people who took the burned rice and ate it? Are they breaking precepts? I says, yes, they're breaking precepts and breaking the rules. Okay? Thì đương nhiên là phạm giới luật rồi, tại vì ông phương trưởng không cho ăn mà đi ăn buổi tối là phạm luật, nhất là mấy người xuất gia, especially left-form people. They're breaking precepts. Left-form people precept as well as the regulations of the Chan temple. They could be evicted. Okay? Họ ăn cắp như vậy, ăn cơm trái cắp như vậy là họ có thể bị đuổi ra nữa. Okay? So there's consequences with that. But what happened is that the ceremony master took care of that. Okay? Ông thầy Di Đà ông đỡ cho họ, thành ra họ không sao. This is what these enlightened beings do. They do things to benefit you, will never put you in harm. Thành ra những cái hành động người ta làm là không có đem cái hại tới cho quý vị đâu.
Okay, that's why it's called wisdom, bởi vì gọi là có trí huệ. Okay, it's not something we can understand. Thành cái đó, những cái hành động mình không hiểu được. Okay, we know our knowledge is very limited. Cái sự hiểu biết mình rất là nông cạn, mình không hiểu được. Okay, all right. Does it make sense to you, sir? I mean, there's a reason why there's a proper, improper. Like, it's not okay to say I break the law. Okay, that's not very wise. You get in trouble with the president. Okay, thì không cũng dạng như cái việc không nên phạm giới luật, tại phạm giới luật sẽ bị cảnh sát bắt. Cái là không nên, đó là thiếu trí huệ. All right. Anyone else? Anything else? Nothing? Okay, then we stop here tonight. Thank you.